Khabib sinh năm 1951. Khabib được người cha dạy chơi cờ từ 5 đến 4 tuổi và sau đó tiến bộ rất nhanh, trở thành ứng cử viên vô chức kiện tướng năm 11 tuổi, kiện tướng chính thức năm 15 tuổi và đại kiện tướng năm 19 tuổi. Khabib là kỳ thủ đã 9 lần đoạt giải Oscar cờ vua. Năm 1975, ông đã xuất sắc vượt qua Connor để trở thành nhà vô địch thế giới. Theo đánh giá của Rick Shepke, Khabib là kỳ thủ có khả năng công thủ toàn diện và tốc độ chơi cờ rất nhanh với một phong thái điềm tĩnh. Kasparov sinh năm 1963 tại Baku. Ông trở thành đại kiện tướng thế giới năm 17 tuổi và vô địch thế giới lúc mới 22 tuổi. Kasparov xứng đáng được mệnh danh là nhà vô địch của những nhà vô địch thế giới. Có biệt danh quái vật từ Baku. Ông giải nghệ năm 2005 sau khi từng có 2 trận đấu chấn động thế giới vào các năm 1996 và 1997 với Deep Blue, một siêu máy tính thời bấy giờ, có khả năng tính toán 200 triệu phương án trong một giây. Kasparov thắng trận đầu nhưng thua trận sau ở nước 37. Về Kasparov, đại kiện tướng Ashley từng có nhận xét khá hình tượng. Ông ấy muốn lấy sạch tiền của bạn rồi chén luôn bữa ăn của bạn, sau đó còn muốn xơi cả bồ của bạn. Giải vô địch cờ vua thế giới năm 1985 được chơi giữa Khabib và Kasparov tại Moscow từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 9 tháng 11 năm 1985. Vào thời điểm của trận đấu, Khabib có hệ số Elo là 2720, trong khi Kasparov đứng sát phía sau với hệ số là 2700. Có sự khác biệt lớn về tuổi tác giữa hai người chơi, với Khabib là 34 tuổi, lớn hơn 12 tuổi so với Kasparov. Giải vô địch cờ vua thế giới năm 1985 sẽ theo các quy định mới của Liên đoàn cờ vua thế giới, bao gồm 24 ván. Nếu trận đấu kết thúc với tỷ số hòa 12-12, Khabib sẽ giữ lại danh hiệu của mình. Vì Khabib đã dẫn trước trong giải đấu vô địch năm 1984, anh cũng được cấp một trận tái đấu tự động nếu thua. Mỗi người chơi phải thực hiện 40 nước đi trong 2 giờ 30 phút. Có lẽ trong các nhà vô địch thế giới thì Khabib và Kasparov là hai kỳ thủ được thế giới nhắc đến nhiều nhất, không chỉ bởi sức cờ mà còn vì sự kịch tính trong các lần họ đối đầu nhau để tranh ngôi vương thế giới. Trận đấu 2K mà người ta thường gọi để chỉ trận tranh hùng dai dẳng và quyết liệt giữa Khabib và Kasparov. Và sau đây xin mời các bạn cùng thưởng thức ván cờ ở game thứ 16 mà mình đã chọn lọc để giới thiệu đến các bạn. Trong trận đấu tranh ngôi vô địch này, Khabib cầm trắng để đấu với Kasparov. Khabib mở đầu ván cờ bằng cách lên tốt E4. Kasparov lên C5 đáp trả, cho ta phòng thủ Sicilian. Mã trắng F3. Tốt đen E6 đưa về biến thể Pháp. Tốt trắng D4 khiêu khích tốt C5. Tốt đen đổi tốt D4. Mã trắng ăn lại D4. Mã đen C6 mời đổi mã. Trắng từ chối đổi mã để chơi mã B5 dọ đi D6 chiếu vua. Tốt đen D6 phòng thủ. Tốt trắng C4 tăng cường kiểm soát OD5. Đen chơi tiếp mã F6, tấn công tốt E4. Mã trắng C3 bảo vệ. Tốt đen A6 tấn công mã. Mã trắng chạy về A3. Đen không lên tượng E7 tìm cách nhập thành, mà lại chơi tốt D5 nhằm phá vỡ sự thống trị của trắng ở trung tâm. Tốt trắng ăn D5. Tốt đen ăn D5. Tốt trắng lại ăn D5. Mã đen chạy lên B4 vượt qua hàng 5, bước vào trận địa bên trắng nhằm gây sức ép lên tốt D5 và OD3. Lúc này tốt trắng không thể lên A3 đổi mã. Nếu trắng đưa tượng lên C4 yểm trợ tốt, tượng đen G4 tấn công hậu. Tượng trắng lùi về E2 cản tượng, làm trắng lãng phí một nước đi. Thì đây là những nước đi đầu trong game 12 và trận đấu đó đã kết thúc hòa. Trở lại diễn biến chính game 16 này, thì Khabib đã lựa chọn một nước biến khác là lên tượng E2, dọn đường vô nhập thành, chấp nhận mất tốt D5. Đen không ăn tốt mà phát triển tượng lên C5 cũng chuẩn bị nhập thành, đồng thời kiểm soát trung tâm và gây sức ép lên cánh vua. Ở vị trí này, trắng đã bỏ sót bẫy nhỏ để khử mã đen B4 nguy hiểm như sau. Tượng trắng E3 mời đổi tượng. Đen không muốn mất nước, buộc phải ăn tượng E3. Trắng không ăn tượng mà chơi hậu A4 tấn công đôi vua và mã. Tượng đen D7 cản chiếu. Hậu ăn mã B4 đe dọa tốt yếu B7. Hậu đen B6 mời đổi hậu. Hậu ăn B6. Tượng ăn về B6.
Mã trắng C4 tấn công tượng vào ô D6. Trắng vẫn giữ được lợi thế khi hơn đen một tốt thông. Bây giờ chúng ta trở lại diễn biến của ván cờ này. Trắng nhập thành, đen nhập thành. Tượng trắng lên F3 bảo vệ tốt D5, nhưng nhược điểm là làm suy yếu ô D3. Tượng đen F5 chuẩn bị đưa mã đến D3, hình thành hai tượng rất lý tưởng trên hàng ngang số 5, chia nhau kiểm soát hai ô D4 và E4. Tượng trắng G5 ghi mã. Kasparov với nhãn quan chiến thuật tuyệt vời của mình cho xe đen qua E8 kiểm soát cục mở E, ngăn tượng trắng đến E4. Hậu trắng D2 vừa hỗ trợ tượng vừa liên kết song xe. Quan sát thấy trắng có một mã ở A3 rất yếu vì chỉ di chuyển lên được mỗi ô C4, nên tốt đen B5 kiểm soát luôn ô C4 và A4. Một nước cờ rất hay và chính xác của Kasparov. Trắng không chơi tốt D6 mở đường cho tượng tấn công xe, mà lại chơi xe trắng qua D1 yểm trợ đằng sau cho tốt, đang nằm trên cột nửa mở D. Một nước cờ chưa hay của trắng. Mã đen D3 ngăn cản. Bây giờ thì đen có một quân mã bạch tuộc rất mạnh ở đây, một vị trí rất đẹp để tạo ra nhiều điểm đánh lợi hại. Nước cờ này còn giải phóng ô để tốt xuống B4 bắt đôi mã. Có thể nói đây là một nước cờ rất đẳng cấp của đen, tạo ra một điểm nhấn quan trọng của ván cờ này. Cũng nói thêm với các bạn nào chưa có thông tin về quân mã bạch tuộc, hãy vào group Facebook cờ vua LayChess1vn ở phía dưới cùng phần mô tả để xem bài viết của bạn Long, sẽ hiểu kỹ hơn nhé. Tiếp tục ván cờ. Sau khi mã đen D3, nước cờ giúp trắng vẫn chơi ngang ngửa với đen phải là lên tốt D6, mở đường cho tượng tấn công xe A8. Vì lo lắng tốt tiến xuống nên hậu ăn tốt D6. Tượng trắng ăn xe A8, xe đen ăn lại A8. Tượng đội mã F6, hậu ăn tượng F6. Để đối phó với nước cờ tốt B4, mã trắng sẽ C2, mã đen ăn B2 bắt xe, mã trắng D5 bắt hậu. Thế trận rất cân bằng. Trở lại ván đấu thực chiến, đối diện với mối đe dọa từ tốt, trắng cho mã lùi về B1. Mặc dù mã lùi về có yếu điểm, nhưng mà trong tình huống này thì cũng là một nước đi rất hợp lý thôi. Tốt đen H6 tấn công tượng. Nếu trắng vội vàng lùi tượng về E3, đen sẽ đổi tượng sau đó đưa hậu lên B6 ghim tốt rất nguy hiểm. Bởi vậy tượng trắng lùi lại H4 là nước cờ chính xác của trắng. Sau khi bức tượng trắng phải chạy, đen lại chơi tốt B4 tấn công mã. Trắng lại một lần nữa lên biên, và lần này là biên A4 tấn công lại tượng C5. Các bạn tinh ý sẽ thấy trắng có một mã ở đáy B1 và một mã ở biên A4. Hai vị trí này khiến tầm hoạt động của mã bị hạn chế, không thể phát huy hết sức mạnh của cặp mã. Cặp mã và cặp tượng bị phân tán khắp nơi, không có sự phối hợp tốt, trái ngược hoàn toàn với sự kết hợp ăn ý của mã và tượng đen. Tiếp tục thì tượng đen chạy về D6 không muốn đổi quân với trắng. Trắng chơi tượng G3 mời đổi tượng. Đen không quan tâm vì còn hậu bảo vệ nên nhanh nhẹn qua xe C8 kiểm soát cục mở C. Đánh giá thế trận lúc này thì đen có hai xe kiểm soát hai cột C, E. Kết hợp với quân mã bạch tuộc ở D3 đang kiểm soát rất tốt hai ô C1 và E1. Kế tiếp tốt trắng B3 giải phóng ô B2 cho mã lùi về thí mã. Để đối phó với nước cờ này, đen rất khôn ngoan chơi tốt đen G5, chuẩn bị chơi tiếp G4 tấn công tượng. Một nước cờ rất đột phá, khiến Kasparov phải đau đầu. Bây giờ nếu trắng vội vàng lùi mã về B2 kích đấu ngang mã thì sẽ rất nguy hiểm. Cụ thể như sau: mã đen ăn B2, hậu trắng ăn B2, tốt đen G4 tấn công tượng, buộc tượng lùi về E2, xe đen C2 tấn công đôi hậu và tượng. Kết quả thì bên đen sẽ lợi hơn một tượng và có một thế cờ rất mạnh khi xe chiếm được hàng ngang số 2. Bên trắng vào thế bất lợi. Kasparov nhận thấy chiêu này của Kasparov có nội công cũng không phải dạng vừa, nên ông không dám khinh sức mà chơi tượng trắng đổi tượng D6 nhằm giải phóng ô G3 cho tốt. Hậu ăn lại D6, tốt trắng lên G3, giải phóng ô G2 cho tượng lùi về nếu bị tấn công. Kế thứ nhất lên tốt G5 không thành thì Kasparov dùng tiếp kế thứ hai. Mã đen lùi về D7. Nước cờ này có nhiều mục đích. Một là đe dọa đi tiếp E5 bắt tượng và yểm trợ mã đen. Hai là giải phóng ô F6 cho hậu.
3 là phong tỏa hai ô B6 và C5 ngăn mã trắng phát triển. Đến đây nếu như trắng lùi mã về B2 khiêu khích mã đen, đen qua hậu F6 tấn công mã. Nếu mã ăn D3 thì trắng sẽ thất thế như sau: tượng đen ăn D3, mở đường cho hậu tấn công luôn tượng trắng. Hậu trắng ăn D3 bảo vệ tượng. Mã đen E5 bẫy chết hậu. Hậu không thể qua cột C vì xe đen đang kiểm soát. Ô B5 thì lại càng không vì tốt kiểm soát. Còn qua cột E thì mã sẽ ăn tượng chiếu mở đường cho xe tấn công hậu. Còn nếu hậu D4 hay D2 sẽ bị mã ăn tượng F3 tấn công đôi. Qua phân tích vừa rồi có thể thấy là nước cờ mã lùi về D7 rất cao thâm, tiềm ẩn một khả năng tấn công vô cùng lợi hại của Kasparov. Bởi vậy trong ván cờ thực chiến, trắng không dám mạo hiểm chơi mã B2 mà cho tượng lùi về G2 cố thủ. Nước cờ có phần bị động của trắng mở ra một cơ hội tuyệt vời cho đen đem hậu qua F6, thực hiện hai nhiệm vụ. Một là gây áp lực lên tốt F2 khi tượng đen di chuyển. Hai là kiểm soát đường chéo dài A1H8, ngăn mã đến B2 mời đổi mã, khiến mã A4 như một mã chết. Tiếp tục ván cờ thì tốt trắng A3 mời đổi tốt nhằm thủ tiêu quân bảo vệ ô C3. Đen không đổi mà lên tốt A5 bảo vệ. Đen chờ tốt trắng ăn B4 thì lập tức lấy tốt đen ăn lại, và đen vẫn còn một tốt ở B4. Hậu trắng A2 giải phóng ô cho mã lên D2. Tượng đen lùi lại G6 mở đường cho hậu gây sức ép lên tốt F2. Nếu mã trắng lên D2, xe đen sẽ xuống E2 tấn công tốt F2 rất nguy hiểm cho trắng. Bởi vậy trắng có nước cờ hợp theo thời thế là tốt trắng D6. Nước cờ này với kỳ vọng hậu ăn tốt D6, thu hút hậu rời khỏi vị trí phòng thủ ô F3. Trắng có thể phát triển mã lên D2. Xe đen mà E2 thì tượng sẽ F3 bắt xe. Xe chạy thì áp lực lên trắng sẽ giảm bớt phần nào. Đứng trước cao chiêu của bên trắng, hậu đen không ăn mà chơi một nước cờ trung gian là tốt G4 kiểm soát ô F3. Nước cờ rất hiểm, đe dọa nước cờ tiếp theo có thể chơi tiếp là mã E5 rồi F3 chiếu vua. Tiếp theo hậu trắng trở lại D2, tấn công tốt H6, vua đen G7 bảo vệ tốt. Lúc này cặp xe và cặp mã của trắng không thể nhúc nhích, trắng đành phải lên tốt F3 mời đổi tốt. Nhưng đây là một nước cờ lỗi của Kasparov, vì làm hở đường chéo A7 G1 dễ bị đối phương khai thác chiếu vua. Bây giờ thì hậu đen mới chịu ăn tốt D6. Sau khi tốt trắng ăn G4 thì hậu đen có cơ hội đi D4 chiếu, vua H1 để tránh. Mã đen F6 tấn công tốt G4, xe trắng F4 bắt hậu. Mã đen không thể ăn xe vì sẽ mất hậu. Đứng trước uy hiếp từ đơn xe của trắng, đen bất ngờ tung độc chiêu là mã E4 che chắn xe tấn công hậu, đồng thời đe dọa hậu ở D2 và ô F2. Hiện tại đen có quân mã bạch tuộc gây sức ép quá lớn đến trận đồ của trắng. Song mã tiến lên truy sát làm trắng say sẩm cả mặt mày, thất điên bắt đảo. Tiếp tục ván cờ thì trắng quan sát thấy khi mã đen đến đây, vô tình che chắn luôn tượng đang bảo vệ mã. Bởi vậy hậu trắng liền ăn mã D3 mời đổi hậu. Tới đây đen cũng gần như đã dự liệu từ trước, bèn nhanh nhẹn lấy mã đen F2 tấn công đôi vua và hậu, đồng thời mở đường cho tượng đe dọa hậu. Nếu chú ý kỹ các bạn thấy mã đen từ ô D7 âm thầm đi ngày đêm không nghỉ tiến về F2. Thế đánh này sẽ tạo ra đòn sát thương vô cùng mạnh mẽ, và các bạn sẽ thấy rõ khi ta phân tích hai lựa chọn của trắng. Ta xét ở đây, vua trắng không thể qua G1 vì mã đen sẽ H3 lưỡng chiếu. Vua F1 thì hậu G1 chiếu hết. Bởi vậy vua sẽ trở lại H1. Hậu ăn D3, xe ăn lại D3, xe đen E1 chiếu, tượng F1 cản chiếu, tượng ăn xe D3. Trắng chắc chắn mất thêm một quân cờ mạnh và cũng sẽ sớm thua. Do đó trắng đã lựa chọn một phương án an toàn hơn là cho xe ăn về F2. Vậy là mã đen đã thu hút được xe rời khỏi vị trí tấn công hậu đen. Đen không thương tiếc chém thẳng tay hậu D3. Xe trắng D2 ghim tượng. Lúc này đen có nhiều cách để giành chiến thắng, nhưng đây là cách mà Kasparov lựa chọn. Đen không tìm cách bảo vệ tượng mà chơi hậu E3 hy sinh tượng. Một nước cờ vô cùng ảo diệu.
xe trắng ăn tượng D3 tấn công hậu. Để khiến hệ thống phòng thủ của đối phương bị loạn đi, bên đen quyết định chơi xe C1 hy sinh hậu, một nước cờ rất tinh quái. Đến đây nếu trắng vội vàng chơi xe ăn hậu E3 thì sẽ trúng kế của đen, vì khi đó bên đen có nước cờ tấn công rất hiểm ác, đó là xe ăn D1 chiếu vua, buộc tượng lùi về F1 cản chiếu. Đen không vội ăn tượng mà lấy xe ăn E3. Lúc này tượng mã đang bị tấn công đôi. Vua trắng sẽ G2 chấp nhận để xe ăn mã B1 hoặc xe ăn tốt B3, vì mã trắng B1 cũng không có đường thoát. Tượng chạy C4 bắt xe đen ăn mã B1. Bên đen có hai xe tấn công rất là mạnh và bên trắng gần như không có thể chống đỡ được. Ta xét phương án thứ hai là ở đây trắng sẽ ăn xe C1, hậu sẽ ăn C1 chiếu vua, xe D1 cản chiếu, hậu ăn D1 chiếu, tượng F1 cản chiếu, hậu tiếp tục ăn F1 chiếu hết cờ. Do đó, trở lại với ván cờ thực chiến ở đây, trắng sau một hồi suy tính đã đối phó bằng nước cờ mã trắng lùi về B2 bảo vệ cả hai xe. Đến đây đen lại có một nước cờ cực mạnh, đó là hậu F2, vừa tấn công mã B2, vừa gây sức ép lên ô E1. Trắng mà lấy xe ăn C1 hay xe F3 tấn công hậu, hoặc tượng lùi về F1 đều bị đen đi xe E1 dọa sát. Còn trong ván cờ này, mã trắng D2, đen không chơi xe E2 để dọa ăn tượng hay tốt chiếu sát, mà trong trường hợp này thì đen sẽ tung độc thủ giết chết trắng bằng nước cờ, lấy xe ăn D1 chiếu, mã ăn D1, và bên đen tiếp tục cuộc tấn công kinh hoàng của mình bằng nước cờ là xe đen E1 chiếu. Trắng buông cờ đầu hàng, vì nếu chơi tiếp buộc mã F1 cản chiếu, xe ăn F1 chiếu, buộc tượng ăn về F1, hậu đen ăn F1 chiếu hết cờ. Với ván thua này, góp phần khiến Khabib đánh mất ngai vàng cờ vua thế giới vào tay Kasparov với tỷ số 11-13 trong 24 ván đã đấu, mở ra kỷ nguyên của huyền thoại mới. Kasparov đã chiến thắng để trở thành nhà vô địch thế giới thứ 13 và trẻ nhất thế giới ở tuổi 22. Từ đó sự nghiệp của huyền thoại này không có giới hạn vào hồi kết, vì anh đã giải nghệ khi đang ngự trị ngôi số 1 thế giới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video về cờ vua ColleyChess1vn. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem video kế tiếp ở phía bên trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những lần chia sẻ sắp tới.